gái dựa vào thân phận đại tiểu thư của mình mà tán tỉnh nam thần trường học suốt 2 năm rưỡi, cho đến khi bị từ chối trước mặt mọi người lần cuối cùng, tôi đột nhiên gặp ác mộng rằng sự dây dưa của mình trong tương lai sẽ bị lụi tàn. Lưu Niệm Vân lập tức quyết định giả chết rời khỏi Vinh Thành. Nhưng khi tôi thấy có người rút dao găm đâm về phía Lục Hàn Phong, tôi gần như theo bản năng lao thẳng về phía Lục Hàn Phong. Ánh dao lóe sáng dưới nắng gay gắt, chói mắt rực rỡ. Trước đôi mắt co rút lại của Lục Hàn Phong hiện lên một màn máu tanh nồng. Tên đàn ông đội mũ lưỡi chai ra tay cực kỳ dứt khoát, rút dao còn nhanh hơn, một đòn không trúng, liền quay đầu bỏ chạy. Hai vệ sĩ nhà họ Lưu sắc mặt đại biến, lập tức đuổi theo ngăn cản. Cơ thể của tôi ngã thẳng vào lòng Lục Hàn Phong. Tim tôi dường như đột nhiên ngừng đập. Trời đất như chỉ còn lại tôi trong vòng tay anh ấy. Lục Hàn Phong cố gắng gượng chút lý trí cuối cùng, run rẩy đưa tay đỡ tôi lên xe, đưa tôi đến bệnh viện. Tài xế nhà họ Lưu hét lớn. Lục Hàn Phong ôm tôi lên xe, sắc mặt tái nhợt, đôi mắt vốn trong suốt sáng ngời ấy lúc này tựa như bị che phủ bởi sương mù u ám, không còn ánh sáng, mà hơi thở của tôi cũng dường như đang dần biến mất. Lục Hàn Phong, tôi có chuyện muốn nói với anh. Giọng Lục Hàn Phong khàn đặc. Đợi đến bệnh viện rồi nói. Đến bệnh viện thì không kịp nữa rồi. Cơn đau khiến mắt tôi dần trở nên mơ hồ. Tôi dồn hết chút sức lực cuối cùng, khó nhọc nói ra. Cái chết của dì Lục, xin lỗi, nhưng đó thật sự là sơ suất vô tình của y tá. Anh đừng trách nhà họ Lưu. Gió lạnh cắt răng, tận sâu trong tim tôi, giọng nói nghẹn ngào. Tôi không trách, vậy sau này anh cũng đừng làm khó nhà họ Lưu nữa. Chắc chắn anh đang rất đau. Lúc nói chuyện, tay tôi vô thức siết chặt lấy vạt áo trước ngực anh. Khuôn mặt nhỏ nhắn nhăn nhúm, không làm khó. Lục Hàn Phong thấp giọng đáp, giọng nói run rẩy, khóe môi tôi lộ ra nụ cười nhợt nhạt. Vậy anh phải giữ lời. Giữ lời, tôi giữ lời. Tim Lục Hàn Phong đau như bị bóp nghẹt. Giọng anh khản đặc, nói với tôi. Đừng nói nữa. Tôi thật sự không nói nữa. Ngoan ngoãn nằm yên trong lòng anh, không phát ra tiếng. Hồi lâu không có động tĩnh. Lục Hàn Phong không nhịn được cúi đầu nhìn tôi. Đôi mắt của tôi không biết từ lúc nào đã khép lại. Nhiệt độ cơ thể cũng đang dần dần nguội lạnh. Rõ ràng ánh nắng ngoài kia rực rỡ như vậy, thế mà Lục Hàn Phong lại chỉ thấy lạnh lẽo, lạnh đến thấu xương. Nỗi tuyệt vọng mang tên tình yêu như thể đông cứng cả huyết mạch. Lục Hàn Phong siết chặt tôi trong lòng mình, dường như chỉ cần ôm chặt là có thể giữ được tôi vậy. Lưu Bằng Thành nhận được tin tôi gặp chuyện, như bị sét đánh ngang tai. Ông không dám tin, con gái yêu quý của mình vừa mới trải qua sự cố mất tích, giờ lại một lần nữa đối mặt với cửa ải sinh tử. Lưu Bằng Thành và Lưu Minh Lãng lập tức lao đến bệnh viện nhanh nhất có thể. Lúc ấy, tôi đang trong ca cấp cứu, khẩn cấp cứu chữa. Lục Hàn Phong toàn thân nhuốm máu, đứng bất động ngoài phòng cấp cứu như thể hồn lìa khỏi xác. Lưu Minh Lãng mặt lạnh như sắt, bước nhanh tới, tung một cú đấm, gầm lên, Lục Hàn Phong, tất cả là do anh hại em gái tôi. Lục Hàn Phong không né không tránh, cứng rắn chịu trọn cú đấm ấy, khóe môi chảy ra một dòng máu đỏ tươi. Lưu Minh Lãng còn định ra tay tiếp, Lưu Bằng Thành thở dài ngăn lại, Minh Lãng, thôi đi. Lưu Bằng Thành nghe vệ sĩ kể lại đầu đuôi sự việc. Con gái ông sao lại ngốc nghếch đến thế, lại dám lao tới, dùng thân mình che chắn nhát dao cho Lục Hàn Phong. Lưu Bằng Thành đến giờ vẫn không rõ con gái mình rốt cuộc mang tình cảm thế nào với Lục Hàn Phong. Nói là yêu anh ta, nhưng lại một lòng muốn rời khỏi Minh Thành. Nói là không yêu, nhưng lại không tiếc mạng sống để cứu lấy anh ta. Nghĩ đến chuyện lần này, không biết con gái có vượt qua được cửa tử hay không. Lưu Bằng Thành không thể ngăn được nước mắt. Một người từng sát phạt quyết đoán trốn thương trường, gặp bao nhiêu khó khăn chưa từng nhíu mày, lúc này lại ngồi trên ghế dài ngoài phòng cấp cứu, ôm mặt nức nở không ngừng. Một lúc sau, Lưu Niệm Vân cảm giác bên tai như có tiếng người thì thầm, cùng âm thanh rất nhẹ. Tôi cố gắng mở mắt, ánh sáng trước mắt vô cùng chói lòa. Theo phản xạ muốn giơ tay che đi. Y tá phát hiện tôi có phản ứng, kinh ngạc nói, cô đừng động đậy, bàn tay cô đang truyền dịch. Lưu Niệm Vân bàng hoàng nhìn quanh một lượt. Đây là đâu? Y tá đáp, đây là phòng chăm sóc đặc biệt. Cô bị thương, vừa mới phẫu thuật xong. Bệnh viện này là bệnh viện thuộc tập đoàn nhà họ Lưu. Y tá rất lễ phép với tôi. Tôi hít sâu một hơi, tôi còn sống sao? Đúng rồi cô, lúc nguy hiểm nhất cô đã vượt qua rồi. Y tá dịu dàng an ủi, chỉ vài ngày nữa, đợi vết thương ổn định lại, cô có thể chuyển sang phòng bệnh thường. Tôi không chết thật sao? Vậy lời hứa của Lục Hàn Phong với tôi có còn giá trị không? Tôi nhớ lại trong cơn ác mộng kia. Lục Hàn Phong nói, Lưu Niệm Vân, tôi tìm em lâu rồi. Tôi còn nhớ đến công ty đó.
Nhớ đến mình bị nhốt trong trại tâm thần trong mơ, bị tra tấn dã man thế nào, còn cả hình ảnh cha tôi và anh ấy rơi từ trên lầu xuống hiện rõ mồn một trước mắt tôi. Trong lòng tôi chỉ cảm thấy bất an rối bời. Tôi từng nghĩ rằng giấc mơ mãi mãi chỉ là mơ. Nhưng sau đó, từng tình tiết trong mộng lại lần lượt trở thành hiện thực một cách kỳ quái. Tuy không hoàn toàn giống, nhưng đại thể cũng không khác mấy. Trong đầu tôi bất chợt nảy ra một ý nghĩ để nếu tôi chết đi rồi, phải chăng tất cả sẽ kết thúc? Tôi chết đi, mọi ân oán giữa nhà họ Lưu và nhà họ Lục cũng có thể xóa sạch một lần dứt khoát. Hơn nữa, còn có thể hoàn toàn dập tắt mộng tưởng phát tài của Lục Hàn Phong. Tôi đã hạ quyết tâm, nói y tá, làm phiền cô, gọi cha tôi vào giúp tôi. Tôi không yên tâm, lại dặn dò, tôi chỉ muốn gặp cha tôi thôi, xin đừng để ai khác vào cả. Y tá vội vàng gật đầu đồng ý rồi rời đi. Ngoài phòng chăm sóc đặc biệt, không khí ngột ngạt đến mức khiến người ta nghẹt thở. Sắc mặt Lục Hàn Phong tái nhợt, đôi mắt đen sâu thẳm, giống như pho tượng băng lạnh lẽo không có sức sống. Y tá vội vàng bước ra nói với Lưu Bằng Thành, tổng giám đốc Lưu, tiểu thư Lưu tỉnh lại rồi, cô ấy muốn gặp ông. Lưu Bằng Thành luống cuống đứng bật dậy, gần như loạng choạng chạy vào phòng chăm sóc. Lục Hàn Phong cuối cùng cũng có phản ứng, anh cứng ngắc bước chân, dường như cũng muốn vào gặp tôi, nhưng bị chặn trước mặt anh. Lạnh lùng nói, em gái tôi chỉ muốn gặp cha tôi, ngay cả anh trai như tôi còn không được nhắc tới. Lục Hàn Phong mà cũng mơ được vào sao? Anh lặng lẽ đi đến ngồi xuống ghế dài, cúi đầu không nói lời nào nữa, vẻ mặt u ám đến tột cùng. Không khí lại lần nữa trở nên nặng nề. Nửa đêm về khuya, trong phòng chăm sóc đặc biệt, máy theo dõi đột nhiên phát ra tiếng còi báo động chói tai, ngay sau đó là tiếng bước chân hối hả của bác sĩ. Tôi bị đẩy trở lại phòng cấp cứu. Thế nhưng lần này, cô đã không thể tỉnh lại nữa. Nhát dao đó quá gần với tim bệnh nhân. Xin lỗi, chúng tôi đã cố gắng hết sức. Lời của bác sĩ lọt vào tai, mỗi chữ đều như sấm đánh bên tai. Tim Lục Hàn Phong như bị đánh vỡ thành từng mảnh, vỡ nát tan tành. Vân Húc lao tới bên giường bệnh, gào khóc như một đứa trẻ. Lưu Bằng Thành sắc mặt tối sầm, ngây ngốc đứng bất động. Cú sốc quá lớn khiến ông không kịp phản ứng, cả người như hóa đá. Tấm vải trắng không chỉ phủ lên khuôn mặt con gái, bàn tay nhỏ lộ ra trắng bệch như ngọc. Bàn tay vẫn còn vết kim truyền dịch. Lục Hàn Phong run rẩy đưa tay định vén khăn lên, muốn nhìn cô lần cuối. Lưu Minh Lãng mất kiểm soát lao tới, một tay đẩy mạnh anh ta, đôi mắt đỏ ngầu, hét vào mặt Lục Hàn Phong. Chính anh hại chết em gái tôi, anh còn mặt mũi mà gặp cô ấy sao? Anh trai thật sự hận Lục Hàn Phong đến thấu xương. Chính vì anh ta, em gái anh mới mơ phải ác mộng khủng khiếp như vậy, mới kiên quyết muốn rời khỏi Minh Thành, mới có kết cục bi thảm hôm nay. Nhà họ Lưu thành ra thế này, thủ phạm chính là Lục Hàn Phong. Lục Hàn Phong lặng lẽ đứng đó, nhìn người nhà họ Lưu và Văn Húc đưa cô gái trên giường bệnh rời đi. Trong lòng anh cũng như có thứ gì đó rời xa mãi mãi. Chuyện đại tiểu thư nhà họ Lưu bị ám sát tử vong nhanh chóng lan truyền khắp Minh Thành. Ai ai cũng biết cô ấy vì bảo vệ Lục Hàn Phong không tiếc hy sinh, dùng thân che chắn. Hung thủ được cho là một nhân viên bị sa thải từ tập đoàn Khoa Hưng nhà họ Hàn. Do sự trỗi dậy của công ty Phượng Hoàng Công nghệ đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến ngành chip của nhà họ Hàn. Họ buộc phải cắt giảm chi phí và cho nghỉ việc nhiều nhân viên trong dự án chip. Tên kia cũng là một trong số đó. Gia cảnh cực kỳ khó khăn, cha mẹ bệnh tật, vợ ly hôn, con bị bệnh hiếm gặp. Mỗi tháng đều cần chi phí điều trị khổng lồ. Tư duy lệch lạc kỳ quái khiến hắn cho rằng chính Lục Hàn Phong khiến mình bị đuổi việc, nên liều lĩnh trả thù giữa phố. Vụ án gây chấn động truyền thông Hạo Thị. Truyền thông kinh ngạc vì sao Lưu Niệm Vân lại liều chết bảo vệ Lục Hàn Phong. Họ bắt đầu đào sâu mối quan hệ giữa tôi và Lục Hàn Phong. Lưu Niệm Vân từng vì Lục Hàn Phong mà chuyển trường, từ bỏ cơ hội du học. Khi Lưu Niệm Vân bị truyền thông vây quanh, Lục Hàn Phong từng giúp cô giải vây. Khi nhà họ Lục phá sản, nhà họ Lưu từng gửi tấm séc 400 triệu. Tất cả những điều đó đều bị đào ra ánh sáng. Ngay cả Quách Mục Dương khi đọc tin tức cũng không cầm được nước mắt. Với tư cách là người biết chuyện, anh từng tận mắt chứng kiến Lưu Niệm Vân theo đuổi Lục Hàn Phong thế nào, rồi bị anh ta từ chối ra sao. Dù Lưu Niệm Vân chưa từng đẻ, Quách Mục Dương nói thật cho Lục Hàn Phong biết. Nhưng giờ cô ấy đã mất rồi, thì những điều đó cũng không cần phải giấu nữa. Quách Mục Dương vẫn luôn nhớ rõ, lần đó tôi đến tham quan công ty. Thái độ của Lục Hàn Phong đối với cô rất lạnh nhạt. Sau khi cô rời đi, cũng không chủ động tìm Lục Hàn Phong nữa. Nhưng cô lại tìm đến Quách Mục Dương, giao cho anh một bản danh sách. Những công ty có trong danh sách này, tôi đều đã nói trước rồi. Các anh có thể đến bàn bạc, họ sẽ không từ chối hợp tác với các anh đâu. Cùng với danh sách đó, còn có một tấm séc 100 triệu. Lưu Niệm Vân nói, anh đừng nói với Lục Hàn Phong là tiền này do tôi đưa. Anh cứ tìm đại một người nào đó,
Giả làm nhà đầu tư là được rồi. Nếu không có khoản đầu tư 100 triệu này và sự hậu thuẫn từ những khách hàng kia, công ty không thể phát triển ổn định như bây giờ. Lưu Niệm Vân chịu giúp anh đến vậy, giờ lại vì anh mà mất cả mạng sống. Quách Mục Dương đau xót nói, giọng nói đầy chân thành khẩn thiết. Thật ra chuyện tai nạn xe tôi nghĩ không cần điều tra thêm nữa. Ân oán giữa Hàn Dụ và nhà họ Lưu nên dừng lại ở đây thôi. Ánh mắt Lục Hàn Phong đen kịt, lạnh lẽo chết lặng. Khuôn mặt góc cạnh cứng rắn vì nhiều ngày không ngủ, trở nên nhợt nhạt, tiêu tụy đến thảm hại. Quách Mục Dương nào biết được, giữa anh và nhà họ Lưu sớm đã không còn ân oán gì, là chính anh đã hiểu lầm họ, hiểu lầm Lưu Niệm Vân. Từ đầu đến cuối đều là anh sai. Tang lễ của Lưu Niệm Vân được tổ chức kín đáo, đơn giản. Nhà họ Lưu không mời Lục Hàn Phong, nhưng Vân Húc đã gọi điện cho anh. Lưu Niệm Vân đã từng bỏ biết bao tâm huyết để theo đuổi Lục Hàn Phong. Vân Húc là người hiểu rõ điều đó nhất. Anh từng nghĩ rằng chị Vân đã không còn thích Lục Hàn Phong nữa. Nhưng nếu không thích, sao lại lấy mạng mình ra để bảo vệ anh ấy? Chị Vân yêu Lục Hàn Phong sâu đậm như vậy, có lẽ chị vẫn hy vọng có thể gặp anh ấy một lần cuối, dù chỉ là trong tang lễ của mình. Khi Lục Hàn Phong xuất hiện ở nghĩa trang, sắc mặt Lưu Minh Lãng biến đổi, ngay lập tức định cho vệ sĩ cản anh lại. Lưu Bằng Thành lên tiếng ngăn, nó đã muốn đến thì cứ để nó tiễn Niệm Vân đoạn cuối đi. Khi tiếng nhạc tang vang lên, Lưu Bằng Thành ôm cho cốt của con gái, nhẹ nhàng đặt vào phần mộ. Cuối cùng ông vẫn không kìm được nước mắt. Lớp đất lần lượt phủ lên hũ cho cốt. Nắp mộ bằng đá hoa cương được đậy lại hoàn toàn, chôn vùi dấu tích cuối cùng của Lưu Niệm Vân ở thế gian. Mãi mãi, Lục Hàn Phong lặng lẽ đứng đó, mãi cho đến khi tất cả mọi người rời đi. Gió thổi qua nghĩa trang, lá cây xào xạc. Từ lúc hoàng hôn buông xuống đến khi trời tối hẳn, bóng hình trước bia mộ vẫn bất động, cho đến tia nắng đầu tiên của bình minh chiếu lên tấm bia mộ của cô gái. Yết hầu Lục Hàn Phong nghẹn lại, ngón tay thon dài nhẹ nhàng vuốt ve chân dung của cô trên ảnh. Trong mắt anh ánh lên tia dịu dàng hiếm có. Lưu Niệm Vân, em từng thích anh trong một khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng anh nguyện dùng cả quãng đời còn lại để đáp lại tình cảm đó. Tại sân bay Minh Thành, Lưu Bằng Thành đỡ con gái với gương mặt đầy xót xa. Ba đã nói con nên nghỉ ngơi thêm rồi hãy đi, vậy mà con cứ không chịu nghe. Cô gái đeo khẩu trang, sắc mặt nhợt nhạt, gầy hơn trước rất nhiều, đôi mắt lại càng thêm to rõ. Vân Ngôn nhoẻn cười nhẹ, nhưng con thật sự không chờ nổi để đến ngôi nhà mới của chúng ta. Lưu Bằng Thành vừa bất đắc dĩ vừa cưng chiều, con bé này, ba thật chẳng làm gì được con. Bên cạnh, Vân Húc nghẹn ngào đầy phức tạp, chị à, chị giả chết như vậy, cũng không báo cho em một tiếng. Chị biết em đã khóc bao nhiêu không? Nói cho em biết đi, nếu vậy thì kế hoạch giả chết của chị coi như thất bại rồi. Lưu Niệm Vân cảm thấy, việc không cho Vân Húc biết kế hoạch này thật sự quá sáng suốt. Nếu biết chị chưa chết, có khi trong lễ tang cậu ta không rơi lấy một giọt nước mắt, thậm chí còn vui mừng ra mặt ấy chứ. Lục Hàn Phong là người thế nào chứ? Chỉ cần phát hiện chút sơ hở, lập tức sẽ nghi ngờ ngay. Vân Húc ấm ức, nhưng mà chị cũng không thể để em buồn suốt cả tháng được chứ. Chị này, sau này chị có thể cùng em đi du học không? Vân Húc ánh mắt đầy mong chờ. Lưu Niệm Vân cười đáp, chị thì sẽ đi du học thật đấy, nhưng đi với em thì miễn. Vân Húc tức tối, lại là vì Lục Hàn Phong nữa. Lưu Niệm Vân gật đầu, anh ấy cũng biết quan hệ của chúng ta. Nếu phát hiện điều gì khác thường, mọi công sức của chị sẽ đổ sông đổ biển mất. Vân Húc bất đắc dĩ, thôi được rồi, vậy khi chị có trường học cụ thể, em sẽ đến tìm chị. Khi máy bay rời khỏi Minh Thành, Lưu Niệm Vân nhìn từ cửa sổ xuống thành phố. Những tòa cao ốc san sát, càng lúc càng nhỏ, cuối cùng khuất dần trong mây trắng. Trong lòng tràn đầy cảm giác nhẹ nhõm, thậm chí còn có chút kỳ vọng mơ hồ. Cảm xúc này từng xuất hiện khi tôi quyết định từ bỏ việc thích Lục Hàn Phong, chuẩn bị du học chuyên ngành múa. Chỉ tiếc là lần đó tôi không đi được. Nhưng lần này thì thật sự là vĩnh biệt rồi. Tôi không ở lại Việt Thành quá lâu, mà nhanh chóng đến châu Âu để học ngành y tại một trường đại học. Cuộc sống du học bận rộn nhưng đầy ý nghĩa. Tôi đã lãng phí quá nhiều thời gian, giờ chỉ muốn nắm bắt từng khoảnh khắc để học hành, sau đó là phấn đấu cho sự nghiệp. Khoảng 1 năm sau khi tôi rời khỏi Minh Thành, công ty Phượng Hoàng Công nghệ đã phát triển đến một quy mô nhất định. Bất ngờ, tuyên bố một tin tức như một quả bom chấn động. Giảm giá 50% dòng chip thế hệ 2 mà họ từng nghiên cứu phát triển. Điều đó đồng nghĩa, lợi nhuận của công ty sẽ sụt giảm mạnh. Nhưng số lượng đối tác lại tăng lên gấp bội. Ngành chip của tập đoàn Khoa Hưng nhà họ Hàn vì thế mà chịu đả kích nặng nề, suýt nữa sụp đổ hoàn toàn. Hàn Thượng Vinh đau đầu khốn đốn, nhưng không có cách nào, chỉ có thể trơ mắt nhìn thị trường thu hẹp từng ngày. Lục Hàn Phong thậm chí còn bắt tay với toàn bộ đối thủ cũ của nhà họ Hàn, phát động một cuộc vây quét toàn diện. Đối với Khoa Hưng, Vân Húc đến tìm Lưu Niệm Vân, kể cho cô nghe tin tức ấy. Trước đây bác Lưu từng lâm vào cảnh nào cơ chứ? Bây giờ Hàn Thượng Vinh đã rơi vào cảnh thế nào? Ông ta nhiều lần tìm đến Lục Hàn Phong để cầu hòa,
nhưng Lục Hàn Phong thậm chí không thèm gặp mặt. Lúc này, Văn Húc có phần khâm phục Lục Hàn Phong. Phải công nhận anh ta đúng là gan to bằng trời. Dám khai chiến với cả nhà họ Hàn, dù cách làm giống như kiểu giết địch 1000, tự tổn hại 800, liều mạng mà chơi. Nhưng kết quả thu về lại vô cùng rõ rệt. Lưu Niệm Vân chẳng hề thấy bất ngờ với điều này. Lục Hàn Phong đã biết rõ, Hàn Thượng Vinh mới là kẻ đứng sau vụ tai nạn năm đó. Làm sao anh ta có thể tha cho nhà họ Hàn? Anh ta đã nhẫn nhịn suốt 1 năm, đến bây giờ mới chính thức ra tay phản công. Chắc hẳn đã phải chịu đựng rất nhiều. Năm thứ 2 sau khi tôi rời khỏi Minh Thành, Phượng Hoàng Công nghệ tung ra mẫu chip điện thoại mới đến thế hệ thứ 3, được nâng cấp toàn diện. So với các dòng chip trước, hiệu năng vượt trội. Ngành kinh doanh của nhà họ Hàn ngay lập tức sụp đổ. Phượng Hoàng Công nghệ đồng thời mở rộng mạnh mẽ vào thị trường điện thoại. Lục Hàn Phong đặt mục tiêu rất rõ ràng. Từ thiết kế, chức năng đến lõi máy, mọi sản phẩm đều nhắm thẳng vào đối thủ đến Khoa Hưng. Năm thứ 3 tôi rời Minh Thành. Sản phẩm điện thoại của Phượng Hoàng đã trở thành thương hiệu dẫn đầu về lượng tiêu thụ trên thị trường. Và cũng vào lúc đó, một chuyện lớn đã xảy ra tại Minh Thành. Hàn Thượng Vinh nhảy lầu tự sát. Lưu Minh Lãng và Văn Húc lần lượt gọi điện cho tôi báo tin này. Tôi chỉ cảm thấy vừa sợ hãi lại vừa thấy may mắn. May là năm đó cả nhà họ Lưu đã rời khỏi Minh Thành. Cũng may là tôi đã chọn cách chết giả, kết thúc toàn bộ ân oán với Lục Hàn Phong từ sớm. Nếu không biết giờ nhà họ Lưu sẽ ra sao. Thật sự không dám tưởng tượng. Lúc này tại trụ sở Phượng Hoàng Công nghệ, Ôn Đồng run rẩy nhìn người đang đứng trước cửa sổ sát đất. Từ khi đại tiểu thư nhà họ Lưu qua đời đến nay, đã tròn 3 năm. Lục Hàn Phong cũng hoàn toàn biến mất khỏi tầm mắt công chúng, không còn xuất hiện trước truyền thông nữa. Lần này là sau hơn 3 năm, Ôn Đồng mới lần đầu được nhìn thấy anh ở khoảng cách gần. Rõ ràng, khuôn mặt tuấn tú đến mức vô lý, trẻ trung đầy sắc lạnh, nhưng ánh mắt lại lạnh lẽo đến thấu xương. Đặc biệt là đôi mắt ấy, đen sâu như vực thẳm không đáy, ẩn chứa sự âm trầm và sát khí lạnh lẽo. Ánh mắt anh dừng lại trên người Ôn Đồng. Rõ ràng chỉ là cái nhìn có vẻ bình thản, nhưng lại mang theo áp lực vô hình khó diễn tả. Ôn Đồng theo bản năng cúi đầu, không dám đối diện ánh mắt đó, trán bắt đầu toát mồ hôi lạnh. Tôi nghe nói tên hung thủ năm xưa là người mà Hàn Thượng Vinh cố tình tuyển chọn. Giọng anh lạnh lùng vang lên, lạnh đến tê buốt, âm thanh như băng tuyết vang vọng giữa văn phòng. Ôn Đồng định lên tiếng phủ nhận, nhưng trước khí thế gần như nghẹt thở của Lục Hàn Phong, tôi có cảm giác như tất cả đều bị bóc trần không thể che giấu. Là tôi đã giúp Tổng Giám đốc Hàn tìm người đó. Cuối cùng Ôn Đồng vẫn phải thừa nhận, giọng nói run rẩy. Giọng Lục Hàn Phong lạnh buốt như băng, anh quả thật giỏi chọn người đấy. Một nhát chí mạng, không cho Lưu Niệm Vân bất kỳ con đường sống nào. Ôn Đồng bất chợt có linh cảm cực kỳ xấu, luống cuống biện hộ. Tổng Giám đốc Lục, tôi cũng là bất đắc dĩ, khi đó tôi chỉ là làm theo lệnh. Lục Hàn Phong không đáp lời, chỉ lạnh lùng nhìn anh ta. Ánh mắt chứa sự tàn nhẫn, lạnh lẽo. Bên cạnh, Quách Mục Dương từ tốn mở miệng. Tài liệu anh chuẩn bị đâu? Tôi đã giao hết cho cảnh sát rồi. Cảnh sát đang đợi anh bên ngoài. Anh và con trai anh có ấm ức gì thì cứ nói với họ. Cái chết của Lưu Niệm Vân, anh chính là kẻ đồng lõa. Lục Hàn Phong sao có thể tha thứ cho anh? Không lấy mạng anh đã là nhân nhượng lắm rồi. Tại văn phòng Tổng Giám đốc Tập đoàn Khoa Hưng, Hàn Thượng Vinh ngồi ủ rũ trên ghế, không dám nhìn đống tin tức tràn ngập mạng xã hội. Nhưng dư luận vẫn tiếp tục bùng nổ. Giá cổ phiếu tập đoàn đã sàn liên tiếp nhiều ngày. Đến giờ phút này, Hàn Thượng Vinh mới hiểu, năm xưa Lưu Bằng Thành bị bủa vây dư luận, có cảm giác ra sao. Cuối cùng ông cũng bắt đầu hối hận, năm xưa ông thật sự đã quá tàn nhẫn với nhà họ Lưu. Còn Lục Hàn Phong, người xưa nay hành sự chẳng theo lẽ thường. Giờ ông mới nhận ra, đối thủ ngay thẳng như Lưu Bằng Thành khi xưa, thật ra rất đáng trân quý. Cửa phòng làm việc bị đẩy ra, hai người lần lượt bước vào. Nhìn rõ người đến, sắc mặt Hàn Thượng Vinh thay đổi, lạnh lùng nói, là anh đến đây làm gì? Tôi có vài lời muốn nói với ông. Nhưng trước tiên, Quách Mục Dương đặt một chiếc điện thoại lên bàn, xem đoạn video này đi. Trước đã, ông hãy xem trước đoạn video này, Tổng Giám đốc Hàn. Hàn Thượng Vinh biến sắc, trừng trừng nhìn Lục Hàn Phong. Lục Hàn Phong, rốt cuộc anh muốn gì? Gương mặt lạnh lùng của Lục Hàn Phong dưới ánh đèn, ánh lên một nét cong sắc lạnh. Lưu Niệm Vân khi đó còn giữ được lòng tốt, chỉ bảo Văn Húc dỗ dành Hàn Thiên Dịch, quay một đoạn video giả. Anh nhàn nhạt nói tiếp, nhưng lần này là thật đấy. Đồng tử Hàn Thượng Vinh lập tức có rút lại. Ông ta vội vàng mở đoạn video trong điện thoại. Vừa mới nhấn nút phát, tiếng thét gào thảm thiết lập tức vang lên, đến mức khiến màng nhĩ người ta đau nhói. Hàn Thượng Vinh chỉ mới xem được vài giây ngắn ngủi, thần kinh đã sắp sụp đổ. Hàn Thượng Vinh gào lên như muốn vỡ cổ họng. Lục Hàn Phong, rốt cuộc anh muốn gì? Lục Hàn Phong nhàn nhạt đáp, không muốn gì cả. Chỉ muốn hỏi ông, giữa bí mật của ông và con trai ông chọn cái nào? Hàn Thượng Vinh nhìn Lục Hàn Phong đầy kinh ngạc.
rồi lập tức phẫn nộ tột cùng. Lục Hàn Phong đúng là quá đáng. Sắc mặt Lục Hàn Phong không một biểu cảm, ánh mắt trầm như bóng đêm ngoài cửa sổ, vừa lạnh vừa tối. Hàn Thượng Vinh, đây mới chỉ là bắt đầu. Rõ ràng giọng điệu Lục Hàn Phong vẫn bình thản, nhưng từng chữ thốt ra lại tàn nhẫn thấu tim. Năm xưa ông sắp đặt tai nạn khiến nhà họ Lục phá sản, vùi dập nhà họ Lưu, giam giữ Lưu Niệm Vân, như vậy mới thật là quá đáng. Hàn Thượng Vinh tái mét mặt mày, chộp lấy điện thoại định gọi cảnh sát. Quách Mục Dương giữ tay ông lại, "Tổng giám đốc Hàn, tôi khuyên ông nên suy nghĩ kỹ." Cuối cùng Hàn Thượng Vinh không dám báo cảnh sát. Ông sợ Hàn Thiên Dịch thực sự gặp chuyện. Lục Hàn Phong đến, là kẻ điên không phát ra tiếng, chuyện gì cũng có thể làm. Hàn Thượng Vinh lập tức huy động mọi nguồn lực để tìm kiếm Hàn Thiên Dịch, nhưng cậu ta như thể bốc hơi khỏi thế gian này, giống như Lưu Niệm Vân từng biến mất. Vì con trai và công ty, Hàn Thượng Vinh kiệt sức tinh thần, đến ban đêm còn phải chịu đựng những đòn tra tấn tâm lý. Cứ đến đúng nửa đêm, máy tính của ông ta như bị điều khiển từ xa, bỗng bật lên một đoạn video, khoảng 1 phút, toàn là cảnh Hàn Thiên Dịch bị hành hạ tàn nhẫn. Xem xong video, màn hình lập tức tắt, mọi thứ lại chìm vào tĩnh lặng. Hàn Thượng Vinh gắng gượng chịu đựng suốt 1 tuần, cuối cùng cũng sụp đổ hoàn toàn. Ông ta gọi cho Lục Hàn Phong, "Tha cho con tôi nghe theo anh hết." Tối hôm đó, Hàn Thượng Vinh từ tầng 30 của tòa nhà Khoa Hưng nhảy xuống, kết thúc cuộc đời. Chẳng bao lâu sau, tập đoàn Khoa Hưng của nhà họ Hàn tuyên bố phá sản. Hàn Thiên Dịch trở về, trên người đầy thương tích, gần như mất nửa mạng, và nửa mạng sống đó là do Lục Hàn Phong nể tình cậu ta từng miễn cưỡng được xem là bạn của Lưu Niệm Vân nên mới tha cho. Lại 2 năm nữa trôi qua, cảnh tượng hôm nay đã khác xưa một trời một vực. Lục Hàn Phong giờ đã là ông trùm của ngành viễn thông trong nước, chưa từng xuất hiện trên bất kỳ mạng xã hội nào, cũng không tham gia bất cứ hoạt động công khai nào. Thế nhưng mỗi khi nhắc đến tên anh, giới thương nhân đều không khỏi em dè. Ngay cả trong gia đình, anh cũng là người trầm lặng, ít nói, đôi mắt đen kia vẫn lạnh lẽo, cô độc như xưa. Ngay cả Lục Thiệu Phong cũng phải dè chừng. Mỗi lần Lục Thiệu Phong nghĩ đến con trai, chỉ có thể lặng lẽ lắc đầu thở dài. Sau khi Lưu Niệm Vân qua đời, Lục Hàn Phong đổ bệnh nặng một trận, sau đó như biến thành một con người hoàn toàn khác. Từ tính cách đến cách hành xử đều trở nên khó lường. Đến cả Lục Thiệu Phong cũng cảm thấy anh tàn nhẫn và bạo lực, nhưng lại không thể làm gì khác. Mà Lục Hàn Phong cũng chưa từng có ý định bước ra khỏi hố sâu đó. Lục Thiệu Phong không ít lần nghĩ, nếu như Lưu Niệm Vân còn sống, liệu mọi chuyện có thay đổi không? Vào tiết thanh minh mùa xuân, Lục Hàn Phong đặt nhành sen trước phần mộ cô gái, lặng lẽ nhìn chằm chằm vào, nụ cười chưa từng thay đổi trên tấm bia mộ của cô. Anh nhớ lại rất nhiều chuyện giữa anh và Lưu Niệm Vân. Nhớ về đêm xuân định mệnh hôm đó, bên trạm xe buýt, anh lần đầu gặp Lưu Niệm Vân, một cô gái xinh đẹp, tóc dài tung bay trong gió, giọng hát dịu dàng. Cô nhìn anh qua cửa kính xe đang dần hạ xuống mà không chớp mắt. Khoảnh khắc ấy thoáng vụt qua trước mặt anh. Khi cô thu lại ánh nhìn, chỉ nghĩ vu vơ rằng chắc cũng chỉ là cuộc gặp thoáng qua nơi đầu phố. Nhưng rồi cô xuất hiện trước mặt anh, nghiêng đầu mỉm cười. "Chào cậu, Lục Hàn Phong, tôi là Lưu Niệm Vân, bạn cùng bàn mới của cậu." Lúc anh vừa quay đầu, đã thấy Hạ Tư Đồng vì bị buộc phải rời xa anh mà đôi mắt đỏ hoe. Lục Hàn Phong lập tức mất hết thiện cảm với Lưu Niệm Vân, rồi càng gặp càng chán ghét. Thế nhưng cuối cùng, bằng một cách nào đó, cô lại vĩnh viễn khắc sâu trong lòng anh. 5 năm đến, cuộc đời của Lưu Niệm Vân dừng lại mãi mãi ở 5 năm trước. Cuộc sống của anh cũng như từ thời điểm đó rơi vào bóng tối không lối thoát. Nếu như ngày hôm đó không xảy ra chuyện, nếu như hôm đó anh biết cô ấy đã sớm thích anh từ bao giờ, liệu anh có tiếp tục thích lại cô ấy không? Mây lững lờ trôi trên bầu trời, cánh hoa rơi nhẹ từ trên cành, tựa như một tiếng thở dài lặng lẽ. Lưu Niệm Vân đã không còn nữa. Câu hỏi ấy mãi mãi không ai có thể trả lời cho anh. Lục Hàn Phong cuối cùng cũng rời khỏi nghĩa trang. Quách Mục Dương đang đợi anh ở cổng. "Hàn Vũ, vị bác sĩ nổi tiếng do bạn bố tôi giới thiệu, đã liên hệ với tôi rồi. Phòng thư ký cũng đã đặt vé sáng mai đi Việt Thành. Tôi sẽ đi cùng anh." Lục Hàn Phong khẽ gật đầu, không biết nghĩ đến điều gì. Bước chân anh khựng lại một nhịp. Anh nhớ Lưu Niệm Vân từng chọn chuyên ngành y học khi du học. Nếu như cô ấy vẫn còn sống, với sự thông minh và năng lực của cậu ấy, lẽ ra đã sớm trở thành một bác sĩ xuất sắc rồi. Bác sĩ Lưu đến, vội vã đuổi theo Lưu Niệm Vân đang gọi điện thoại trên hành lang bệnh viện. Bệnh nhân giường số 8 vừa mới tỉnh lại sau phẫu thuật. Lưu Niệm Vân gật đầu, nói với đầu dây bên kia, "Không nói nữa, Vân Tự, bên tôi còn mấy việc ở nhà hàng Thập Phân Khê. 12:30, cậu đến đúng giờ là được." Lưu Niệm Vân cúp máy, rồi theo y tá đến giường số 8, tỉ mỉ hỏi han và kiểm tra tình trạng hồi phục của bệnh nhân, sau đó còn căn dặn người nhà vài điều, rồi mới quay về phòng làm việc. Đồng nghiệp Doãn Thục Huệ đã thay đồ xong, vẫy tay gọi cô, "Đi thôi, cùng đi ăn trưa nào. Lão Ngô với mấy người kia đi trước chiếm bàn rồi."
hôm nay tôi không ăn với mọi người đâu. Tôi có 2 người bạn đến tìm, hẹn ăn ngoài. Cô vừa nói vừa chỉ về phía phòng làm việc, vang lên tiếng hát, rồi nhỏ giọng, sao chủ nhiệm Tiết còn chưa đi ăn? Doãn Thục Huệ liếc nhìn về phía phòng chủ nhiệm, vẻ mặt đầy bí hiểm. Nghe nói hôm nay có một vị đại lão thương giới từ nơi khác đến nhờ chủ nhiệm Tiết khám bệnh, nhưng máy bay bị trễ nên giờ mới đến. Chủ nhiệm vẫn đang đợi. Lưu Niệm Vân nghe vậy chỉ ảo một tiếng, cô cũng không cảm thấy lạ lắm. Tìm chủ nhiệm Tiết khám bệnh có cả khối người, thấy cũng cần đến giờ. Lưu Niệm Vân thu dọn đồ đạc đi xuống lầu, chưa kịp bước ra khỏi cổng bệnh viện, đã nhận được cuộc gọi từ Văn Tự. Chị, bạn của chị chọn cái quán gì thế này? Nhà hàng thập phân khê này đến chỗ đậu xe còn chẳng có. Văn Tự oán trách. Em lái xe lòng vòng cả chục phút mà vẫn chưa tìm được chỗ đậu đây này, cứ chạy thêm chút nữa đi. Kiểu gì cũng có chỗ. Lưu Niệm Vân vừa đi vừa nói, quán đó có món ăn địa phương chính tông nhất, cũng là vì muốn cậu thử một lần thôi. Em đến Việt Thành bao nhiêu lần rồi, cần gì bạn chị giới thiệu món đặc sản nữa. Văn Tự hậm hực, em thật sự không có hứng thú đi xem mặt, cũng chẳng hứng thú với 2 người bạn kia của chị. Nếu không phải chị cứ bắt em phải đến gặp, em tuyệt đối không đi đâu. Được rồi, là lỗi của chị, được chưa? Đừng giận nữa mà, lái xe đi, chạy thêm vòng nữa đi, biết đâu tìm được chỗ đậu thì sao? Lưu Niệm Vân vừa dỗ dành, vừa chậm rãi nói thêm, để chị nói cho mà nghe. Vân Lâm nghe chị kể suốt, anh ấy sớm đã muốn gặp cậu rồi, lát nữa đừng mặt nặng mày nhẹ với người ta. Cách một bức tường Nguyệt Quý, bên kia dải cây xanh, Quách Mục Dương và Lục Hàn Phong đang đi về phía tòa nhà bệnh viện. Vừa đi, Quách Mục Dương vừa giới thiệu với Lục Hàn Phong về bác sĩ Tiết Thành Hoa. Bạn của ba tôi nói, bác sĩ Tiết là con cháu của một gia tộc y học Trung y, sau này lại học thêm Tây y, rất có tay nghề trong việc điều trị đau đầu bằng phương pháp Đông đến Tây y kết hợp. Lục Hàn Phong phản ứng rất lãnh đạm, không biết hiệu quả ra sao. Nếu không phải vì người này do bạn của ba Quách Mục Dương nhờ và đủ đường mới liên hệ được, thì Lục Hàn Phong cũng không muốn đi chuyến này cho lắm. Những năm qua anh đã gặp không ít bác sĩ, nhưng chẳng ai có thể chữa khỏi căn bệnh đau đầu mãn tính này. Cho đến bây giờ vẫn không ai làm được. Huống hồ đã 5 năm trôi qua, anh đã quen với sự tồn tại của căn bệnh ấy. Lục Hàn Phong nghe một cách thờ ơ. Được rồi, là lỗi của tôi, được chưa? Cậu đừng. Giọng một cô gái vọng lại từ xa. Mờ nhạt thoáng qua, bước chân của Lục Hàn Phong chợt khựng lại. Anh theo phản xạ ngẩng đầu nhìn sang phía đối diện. Bức tường hoa nguyệt quý xanh rậm rạp, lấp loáng ánh nắng, chỉ thấy một bóng người thấp thoáng bước qua. Lục Hàn Phong lập tức lao nhanh vòng qua bức tường, chỉ trong khoảnh khắc, Lục Hàn Phong đã phóng tới bên kia tường hoa. Chỉ thấy nguyệt quý lay động trong gió, bóng dáng cô gái đã biến mất. Sao vậy, Hàn Phong? Quách Mục Dương đuổi theo, thắc mắc hỏi, sao đột nhiên chạy nhanh thế? Anh cũng nhìn về hướng Lục Hàn Phong đang chăm chú dõi theo, nhưng nơi đó hoàn toàn không có ai. Quách Mục Dương không khỏi nghi hoặc, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Lục Hàn Phong thu lại ánh nhìn, bình thản nói, không có gì. Giọng nói vừa nãy, bóng dáng kia chắc chỉ là ảo giác của anh, hoặc cùng lắm là một cô gái tình cờ đi ngang qua. Giọng nói có chút giống cô ấy mà thôi. Cô ấy đã mất 5 năm rồi, sao có thể xuất hiện ở bệnh viện Lạc Thành này được? Bãi đỗ xe của nhà hàng bán khê, Vân Tự vòng đi vòng lại gần 20 phút, cuối cùng cũng tìm được một chỗ đỗ. Vừa định đỗ xe thì chuông điện thoại reo lên, con lại chạy đi đâu rồi? Không thấy bóng dáng con đâu cả. Ba cậu nghe rõ ràng là đang tức giận. Ba nói cho con biết, bây giờ không còn là lúc con còn đi học. Chuyện gì cũng theo ý mình được đâu. Con bây giờ là phó tổng của tập đoàn truyền thông Trung Văn, trên vai gánh vác trách nhiệm của cả công ty đấy. Con chẳng phải do áp lực công việc lớn nên mới ra ngoài thư giãn chút sao? Vân Tự cười khì khì, ba yên tâm, tối mai con sẽ về. Áp lực công việc lớn cái gì? Chuyện vặt như của con mà gọi là áp lực à? Vân Tự, nếu con không muốn làm nữa thì cứ nói thẳng, cái vị trí phó tổng này có khối người tranh giành đấy. Ba cậu tức đến mức dứt khoát, tối nay con nhất định phải về, nếu không thì đừng mơ giữ được chức phó tổng nữa. Từ giờ muốn làm gì thì làm đi. Vân Tự ấm ức ném điện thoại sang ghế phụ. Vừa khởi động xe chuẩn bị lùi vào chỗ, thì một chiếc Mini Cooper bé tí bỗng lao vọt qua đầu xe anh, rồi chiếm luôn chỗ đỗ trước mặt. Vân Tự tức điên, sầm mặt bước xuống gõ vào kính xe đối phương. Cô có ý gì vậy? Không thấy tôi đang đỗ xe à? Đối phương hạ cửa kính xuống, hiện ra gương mặt trang điểm tỉ mỉ, đáng yêu. Cậu ở trước chỗ này lề mề mãi mà không chịu vào. Tôi tưởng cậu không định đỗ nữa cơ. Vân Tự lạnh giọng, ai bảo tôi không đỗ? Cô gái ngẩn người, vậy ra không phải không định đỗ, mà là kỹ thuật kém quá đỗ không nổi. Vân Tự tức đến đen cả mặt. Cô nói ai kỹ thuật kém hả? Cô là người không biết điều, là cô giành chỗ trước thì có, còn nói ai nữa? Mau tránh ra cho tôi. Lúc còn du học ở nước ngoài, anh còn từng chơi đua xe địa hình, mà giờ bị một cô gái nói là kỹ thuật kém, thật sự không thể nhịn nổi nữa. Cô gái kia xách túi xuống xe, hừ một tiếng, đóng cửa lại rồi bấm khóa xe. Trông cũng đẹp trai đấy, mà chẳng lịch thiệp tí nào. Không biết phụ nữ nên được ưu tiên à?
Vân Tự bị cái lý lẽ ngược ngạo của cô nàng làm cho choáng váng, ngẩn người 2 giây rồi bật cười lạnh. Lịch thiệp á, còn phải xem đối tượng là ai đã. Lại phụ nữ như cô thì xin lỗi, lịch thiệp cái gì chứ? Tôi làm sao? Tôi đỗ xe đàng hoàng thì làm sao? Cô gái cũng rõ ràng là nổi giận rồi. Tôi là loại phụ nữ nào? Anh nói rõ ràng ra xem. Vân Tự chẳng thèm đôi co với cô ta. Cô có rời xe không? Không đến cô gái chống nạnh, chẳng hề sợ hãi. Chỗ đậu này là chỗ công cộng. Anh đừng nghĩ ở đó nãy giờ mà không vào, còn có mặt mũi trách người khác à? Hôm nay Vân Tự thật sự đã bị chọc tức đến đỉnh điểm. Không rồi phải không? Nói rồi anh giơ chân đá thẳng vào xe cô gái. Sau đó chẳng buồn nhìn cô, lên xe, đạp ga phóng đi mất hút. Cô gái đứng ngây người, nhìn đèn đuôi xe Vân Tự, chửi bới ầm lên. Lúc Lưu Niệm Vân đến tầng 9 thì thấy Vân Ly mặt đỏ bừng tức tối. Cậu sao thế, gặp chuyện gì rồi? Hôm nay tớ thật sự xui xẻo quá đi, gặp một gã đàn ông đậu xe trước chỗ đồ mãi mà không chịu vào. Tớ đậu vào thì lại bảo tớ giành chỗ, còn nói tớ không biết quy tắc, cướp chỗ của anh ta. Nhìn thì trẻ trông bảnh bao đấy, ai ngờ lại là đồ điên, còn bắt tớ phải nhường chỗ. Tớ không chịu, anh ta liền đá xe tớ, thế mà cũng có người như vậy đấy. Thật là quá đáng. Lưu Niệm Vân vừa nói thì liếc thấy Vân Tự đang đứng ở cửa, mặt lạnh tanh. Cô lập tức gọi anh vào, giới thiệu cho hai người. Để chị giới thiệu nhé, đây là bạn chị, Vân Ly. Vân Ly, đây là em trai chị, Vân Tự. Vân Tự tỏ ra khá bình thản. Vân Ly thì mặt biến sắc liên tục như đèn chớp. Cô vốn độc thân hơn 20 năm. Đã nghe Lưu Niệm Vân nói em trai mình đẹp trai, gia cảnh tốt, lại biết chăm sóc người khác. Thế là liền động lòng, năn nỉ Niệm Vân sắp xếp buổi gặp mặt. Hôm nay còn cẩn thận, trang điểm mất hơn 3 tiếng đồng hồ. Ai ngờ trời trêu người, ông trời lại cho hai người họ gặp nhau trong tình huống này. Không phải em đến từ sớm rồi à? Lưu Niệm Vân hỏi Vân Tự. Sao lại đến sau chị với Vân Ly? Vân Tự bình thản đáp. Trên đường gặp phải một bà chằn, nên bị chậm mất chút thời gian. Vân Ly không nhịn nổi nữa, đập bàn đứng phát dậy. Anh nói ai là bà chằn hả? Vân Tự nhấc cốc nước lên uống một ngụm, thản nhiên đáp. Ai tự thấy bị nói trúng thì người đó là bà chằn thôi. Vân Ly tức đến đỏ mặt. Niệm Vân, chị nhìn anh ta kìa. Lưu Niệm Vân cũng bất lực, vừa buồn cười vừa bực mình. Bình thường hai đứa đều là người biết lý lẽ, hôm nay sao lại khắc khẩu thế này? Coi như có duyên đi, không đánh không quen mà. Hai người không đánh không quen. Trên bàn ăn ai nấy mặt đều căng thẳng, không ai nói với ai một câu. Lưu Niệm Vân chỉ đành phải khuyên can hai bên. Một bữa ăn rốt cuộc cũng kết thúc trong khó nhọc. Vân Tự nói, chị, tối nay em về Minh Thành đây. Lưu Niệm Vân rất bất ngờ, không phải nói chơi thêm vài ngày, mai mới đi sao? Công ty có chút việc đến. Vân Tự nói qua là, vậy cũng được. Em bay lúc mấy giờ? Chị tranh thủ tan làm sớm, tiện em ra sân bay. Không cần đâu, em bay lúc 5 giờ. Chắc chắn chị không kịp, em tự đi là được. Ngược lại chị phải chú ý sức khỏe, đừng làm việc quá sức. Làm bác sĩ là thế mà. Lưu Niệm Vân cười đáp, chuẩn mực của cuộc sống công sở thôi. Vân Ly ăn bữa này thấy nghẹn lòng, cô khoác tay Lưu Niệm Vân, tối nay chị phải đi dạo phố với em, bù đắp cho em một chút. Vân Tự nghe vậy không vui, sao chị lại phải bù đắp cho cô ta? Vân Ly lườm anh một cái. Anh nói xem. Vân Tự tức nghẹn, chị à, tối nay em bay chuyến 8 giờ, đến lúc đó chị nhớ tiện em. Vân Ly muốn té xỉu. Vừa nãy không phải anh nói bay lúc 5 giờ sao? Vân Tự lạnh nhạt đáp, đổi rồi, không được à? Lúc này Vân Ly thật sự muốn đấm anh một cái. Thôi nào, tối nay tiễn Vân Tự, tối mai đi dạo phố với Vân Ly, được không? Lưu Niệm Vân giảng hòa, giọng như dỗ con nít. Vân Tự và Vân Ly lườm nhau, rồi đồng loạt quay đầu hừ một tiếng. Ngài Lục, kể từ khi người bạn đó mất đi, anh thường xuyên bị mất ngủ, sau đó mới xuất hiện chứng đau đầu này. Bác sĩ Sue Cheng Hyo xem xong hồ sơ bệnh án liên quan đến Lục Hàn Phong trước đây, rồi hỏi thêm một câu. Quách Mục Dương gật đầu. Đúng thế, có lần kéo dài đến 7 ngày mồng 7 đêm không ngủ, không tài nào ngủ được. Sue Cheng Hyo trầm ngâm suy nghĩ một lúc, rồi nói, ngài Lục, tình trạng của anh không giống người thường vì áp lực dẫn đến mất ngủ và đau đầu. Đây là bệnh từ tâm, khá phức tạp. Lục Hàn Phong không nhịn được nhìn ông ấy một cái. Những năm qua, các danh y anh gặp không đến hàng trăm cũng có 50-60 người. Đây là người đầu tiên dám nói thẳng anh mắc tâm bệnh. Vậy bệnh này có chữa được không? Quách Mục Dương đầy hy vọng hỏi. Khó đây, nhưng tôi có thể cố thử xem. Tôi sẽ kê cho anh vài loại thuốc trước, về uống theo liệu trình. Sau 3 tháng, xem có tiến triển gì không. Quách Mục Dương đầy mong đợi hỏi. Thầy nói là hơi khó, nhưng tôi có thể cố thử xem sao. Tôi sẽ kê trước một số loại thuốc, anh cứ về uống trước đã. Sau khi hoàn thành liệu trình 3 tháng, xem có cải thiện gì không. Nếu không cải thiện, Quách Mục Dương vội vàng nói, vậy chúng tôi sẽ lại tìm thấy. Sue Cheng Hyo lộ vẻ tiếc nuối. Tôi có lẽ cũng đành bó tay. Lục Hàn Phong không hề ngạc nhiên với kết quả này. Anh bình thản đứng dậy, cảm ơn bác sĩ Sue. Mục Dương, chúng ta đi thôi. Quách Mục Dương thấy khó chịu trong lòng.
đưa một tấm chi phiếu qua. Bác sĩ Sue, đây là tiền khám. Sue Cheng Hyo ngạc nhiên tột độ. Chưa từng có ai kê chi phiếu cho bệnh không chữa được. Thấy Lục Hàn Phong sắp ra khỏi phòng, ông vội vàng đứng dậy tiễn khách. Khi Lưu Niệm Vân quay lại từ nhà hàng bán khê, còn 10 phút nữa mới đến giờ làm, Yến Thục Huệ thấy cô là chạy tới, nói chuyện còn kích động hơn bình thường. Này, tôi vừa thấy đại lão giới thương mại đó rồi. Trời ơi, đẹp trai quá trời luôn, kiểu đẹp trai lạnh lùng, điềm đạm, ngầu lòi ấy. Lạnh lùng mà vẫn khiến người ta rung động, cậu hiểu không? Cậu tưởng tượng được không? Cô ấy ôm ngực, mắt sáng rực lên. Trời ơi, người này đúng là chuẩn gu thẩm mỹ của tôi luôn. Đẹp hơn cả mấy minh tinh tôi theo đuổi gấp trăm lần. Lưu Niệm Vân cảm thấy buồn cười. Tôi thấy ai cậu cũng khen đẹp trai mà. Không, lần này là đẹp thật. Siêu cấp đẹp trai đến Yến Thục Huệ cố gắng chứng minh. Cậu không tin, đợi anh ta từ phòng trưởng khoa đi ra xem, là biết liền. Lưu Niệm Vân cười nói, được, để lát tôi nhìn cho kỹ xem sao. Nhưng giờ tôi đi thay đồ trước đã. Sắp đến giờ làm rồi. Ngay lúc Lưu Niệm Vân vào phòng thay đồ, cửa văn phòng của bác sĩ Sue cũng mở ra. Sue Cheng Hyo tiễn khách, Lục Hàn Phong và Quách Mục Dương bước ra. Yến Thục Huệ nhìn đến đờ cả người. Cô quay đầu nhìn về phía phòng thay đồ, trong lòng sốt ruột. Lưu Niệm Vân sao còn chưa ra? Thật là, sau khi tiễn Lục Hàn Phong xong, Sue Cheng Hyo mới nhìn con số trên chi phiếu. Tay ông run lên một cái. 1 triệu. Quách Mục Dương đến với hy vọng lớn, cuối cùng lại ra về thất vọng, tâm trạng khá chán nản. Anh liếc nhìn Lục Hàn Phong. Hàn Phong, cậu cứ về uống thuốc trước đã. Biết đâu thuốc của bác sĩ này lại hiệu nghiệm. Cho dù không hiệu quả, chúng ta sau này vẫn có thể tìm bác sĩ khác. Lục Hàn Phong thản nhiên nói. Mục Dương, bác sĩ thì khỏi cần tìm nữa. Cậu cũng nói với ba cậu, bảo ông đừng mất công nữa. Nhưng bệnh của cậu bác sĩ cũng nói là tâm bệnh mà. Lục Hàn Phong bình tĩnh đáp, nên mới không chữa được. Cũng không cần nói nữa. Quách Mục Dương lộ vẻ phức tạp. Một lúc lâu không biết phải nói gì. Bệnh của Lục Hàn Phong ngay cả Lục Thiệu Phong cũng không biết. Ban đầu chỉ có Quách Mục Dương biết. Anh ấy âm thầm tìm đủ mọi kênh để kiếm bác sĩ giỏi. Kết quả bị ba anh phát hiện ra. Tưởng con trai mình mắc bệnh hiểm nghèo. Dưới sự tra hỏi gắt gao, mới biết là Lục Hàn Phong bị bệnh. Từ đó, ba anh cũng tham gia vào công cuộc tìm bác sĩ. Nhưng dù tìm bao nhiêu bác sĩ, cuối cùng cũng chẳng ích gì. Tưởng lần này bác sĩ Sue chắc chắn có thể giúp, nhưng xem ra vẫn không chắc chắn lắm. Quách Mục Dương thấy nặng nề trong lòng, nhưng vẫn cố giữ giọng nhẹ nhàng. Nhiều bệnh trước kia cũng từng nói không chữa được, giờ y học phát triển rồi, cũng đều chữa khỏi được hết. Sau này mình cứ từ từ tìm tiếp. Lục Hàn Phong mím môi, không đáp. Trên đường về khách sạn, Quách Mục Dương nói, hiếm khi đến Nhạc Thành. Nghe nói cảnh biển ở đây đẹp lắm. Hay ăn cơm xong chúng ta ra biển dạo chút. Quách Mục Dương muốn Lục Hàn Phong thư giãn tinh thần. Ra ngoài đi dạo có khi tâm trạng sẽ tốt hơn, tình trạng đau đầu và mất ngủ có khi cũng sẽ đỡ phần nào. Nhưng Lục Hàn Phong lại chẳng mấy hứng thú. Lãnh đạm nói, nếu cậu muốn đi thì cứ đi, chơi mấy ngày cũng không sao. Còn cậu thì sao? Tối nay tôi về Minh Thành. Vậy thôi, tôi cũng về cùng cậu luôn. Một mình ở lại đây chơi chẳng có ý nghĩa gì. Quách Mục Dương lấy điện thoại ra, gọi đến phòng thư ký công ty, bảo đặt vé máy bay tối nay. Sau đó quay sang hỏi ý kiến Lục Hàn Phong. Chuyến bay lúc 8 giờ tối. Được, chiều nay mình nghỉ ngơi một lát, ăn xong tối rồi ra sân bay. Lục Hàn Phong gật đầu, được. Sân bay Nhạc Thành, Lưu Niệm Vân đưa Văn Tự làm xong thủ tục lên máy bay, tiễn cậu ấy đến cổng kiểm tra an ninh. Một đứa trẻ gần đó, tay cầm cối xay gió nhỏ rực rỡ, chạy tung tăng. Kết quả trượt chân, ngã xuống đất, lập tức khóc òa lên. Lưu Niệm Vân vội vàng chạy đến đỡ đứa bé lên. An ủi em, còn nhặt lại cối xay gió đưa cho bé. Ở đằng xa, ánh mắt của Lục Hàn Phong vô tình lướt qua đứa bé đang khóc. Ngay giây tiếp theo, cả người anh cứng đờ. Cô gái đang cúi người dỗ dành đứa trẻ, bóng lưng và góc nghiêng mặt gần như giống hệt Lưu Niệm Vân. Sắc mặt Lục Hàn Phong thay đổi hẳn, hơi thở cũng trở nên gấp gáp. Anh rẽ qua đám đông, đi ngược dòng người, chạy vội về phía Văn Tự và cô gái đó. Chạy rất nhanh, nhưng đến khi anh chạy đến thì chẳng còn cô gái nào ở đó, chỉ có Văn Tự đang nghiêm túc nói với đứa trẻ. Nói là tạm biệt anh trai, không được gọi là chú. Đứa bé giơ cối xay gió, ngoan ngoãn gọi, tạm biệt anh trai. Văn Tự xoa đầu đứa bé, tạm biệt nhé. Vừa xoay người lại đã thấy Lục Hàn Phong. Văn Tự cười nhẹ. Chào Tổng Giám đốc Lục, anh cũng ở đây à? Lục Hàn Phong cố kìm nén cảm xúc. Lưu Niệm Vân đâu? Văn Tự tỏ ra khó hiểu. Tổng Giám đốc Lục, tôi nghe nhầm chứ? Chị tôi đang ở đâu chẳng phải anh rõ nhất sao? Lục Hàn Phong hít sâu một hơi. Anh ngồi xổm xuống trước mặt đứa bé, cố gắng dịu giọng một chút. Em nhỏ này, vừa rồi ai đỡ em dậy vậy? Đứa bé khẽ co rúm người lại.
có chút sợ hãi nhìn Lục Hàn Phong. Đôi mắt đen tròn như nhó lấp lánh. Nhỏ giọng nói, không có chị gái nào cả, là anh trai đỡ cháu dậy. Lục Hàn Phong sững người lại, cảm giác như bị một chậu nước lạnh tạt thẳng vào đầu, lạnh đến thấu tim gan. Vân Tự có thể gạt anh, nhưng một đứa trẻ nhỏ như vậy sao có thể nói dối? Chẳng lẽ thật sự là do anh quá si mê cô ấy, đến mức lại xuất hiện ảo giác lần nữa? Quách Mục Dương và Lục Hàn Phong vừa đến cửa kiểm tra an ninh. Bất ngờ Lục Hàn Phong quay người lại, khiến cậu ta sững sờ, vội vàng đuổi theo. Hàn Phong, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Quách Mục Dương nhìn sắc mặt của anh, rõ ràng cảm thấy từ lúc vào bệnh viện, anh đã có vẻ khác lạ. Tổng giám đốc Lục vừa rồi đột nhiên hỏi tôi chị tôi đâu, làm tôi chẳng hiểu gì cả. Chưa kịp để Lục Hàn Phong nói gì, Vân Tự đã lên tiếng, đứa nhỏ kia ngã, tôi đỡ nó dậy. Nhưng Tổng Lục cứ khăng khăng nói là chị tôi đỡ đứa nhỏ kia, trong khi đứa trẻ rõ ràng nói là anh trai chứ không phải chị gái. Quách Mục Dương sững người, ánh mắt nhìn Lục Hàn Phong đầy phức tạp, biểu cảm trên mặt thật khó diễn tả. Từng có lần Lục Hàn Phong 7 ngày 7 đêm không ngủ, lúc đó nửa đêm đau đầu dữ dội, thậm chí mơ hồ đến mức nhận nhầm cậu ta là Lưu Niệm Vân. Còn nắm tay cậu thì thầm bao lời, nhưng gần đây tình trạng anh ấy khá ổn, đầu cũng không phát đau, chẳng lẽ bệnh tình lại nặng hơn? Không đau đầu cũng có thể bị rối loạn tinh thần. Quách Mục Dương cười gượng với Vân Tự, ngại quá, chắc dạo này Hàn Phong mệt quá rồi. Vân Tự nhún vai, may là tôi đó, chứ người khác chắc bị dọa cho phát hoảng rồi. Lục Hàn Phong lạnh lùng liếc nhìn Vân Tự. Cậu đến Nhạc Thành làm gì? Nhạc Thành có biển đẹp. Đến để thư giãn thôi. Hai người đối đáp mà như đang đấu khẩu. Quách Mục Dương vội vàng chuyển chủ đề. Tổng Văn cũng đi chuyến 8 giờ về Minh Thành à? Vậy thì hay quá. Vừa đi vừa nói chuyện, kẻo lỡ giờ lên máy bay. Vân Tự hơi do dự, ánh mắt vô tình liếc nhìn nhà vệ sinh phía xa, cuối cùng vẫn gật đầu. Ba người họ vừa rời đi chưa bao lâu, điện thoại của Lưu Niệm Vân reo lên. Tụi em lên máy bay rồi, chị về được rồi. Lưu Niệm Vân lúc này mới dám bước ra khỏi nhà vệ sinh, tay ôm ngực, thở phào một hơi thật dài. May quá, vừa nãy thật sự quá nguy hiểm. Từ mấy năm qua, cô gần như đã quên mất sự tồn tại của Lục Hàn Phong. Ai ngờ chỉ tiễn Vân Tự ra sân bay, lại đúng lúc đụng phải Lục Hàn Phong, thật sự suýt nữa thì mất mạng vì sợ. May mà Vân Tự phản ứng nhanh, cũng may là đứa nhỏ kia đủ thông minh, chỉ cần dạy một chút là hiểu ngay. Cô gần như đã quên mất sự tồn tại của Lục Hàn Phong, nào ngờ chỉ vì tiễn Vân Tự ra sân bay, lại bất ngờ chạm mặt Lục Hàn Phong, thật sự suýt chút nữa là mất mạng vì sợ. May mà Vân Tự phản ứng nhanh, cũng may đứa nhỏ đó đủ lanh lợi, dạy một cái là hiểu, không thì đã tiêu thật rồi. Nói đi cũng phải nói lại, từ ngày năm qua, cô và Lục Hàn Phong sống bình yên mỗi người một nơi. Sao tự nhiên Lục Hàn Phong lại đến Nhạc Thành? Phải biết rằng hai thành phố cách nhau cả ngàn dặm. Vân Thành phát triển về công nghệ cao, còn Nhạc Thành thì phát triển về ngành y. Doanh nghiệp viễn thông đến đây để bàn chuyện hợp tác, có khi còn chẳng tìm được đối tác phù hợp. Cũng chính vì lý do đó mà Lưu Niệm Vân đã thuyết phục cha chuyển công ty đến Nhạc Thành. Sau khi chuyển đi, công ty còn đổi luôn cả tên. Cha cô và cả anh cô cũng hiếm khi xuất hiện trên truyền thông, cực kỳ kín tiếng. Lục Hàn Phong tuyệt đối không thể biết cô đang ở Nhạc Thành, ấy thế mà anh ta lại đến. Trùng hợp đến khó tin, còn đúng lúc gặp cô ở sân bay. Lưu Niệm Vân khẽ nhíu mày, chẳng lẽ Lục Hàn Phong đến đây để khám bệnh? Nhưng khi cô vừa trốn vào, quay đầu lại vội vàng, dù không thấy rõ mặt anh, nhưng cảm giác lúc anh chạy tới nhanh lắm, cũng chẳng giống người đang bệnh. Lưu Niệm Vân nghĩ mãi không ra cũng không thèm nghĩ nữa, quyết định nhắn cho Vân Tự một tin. Thời gian này đừng tới chỗ chị, đợi sóng yên rồi tính. Vân Tự nhanh chóng trả lời, chị yên tâm, em thấy Lục Hàn Phong chẳng nghi ngờ gì đâu, có khi còn tưởng mình gặp ảo giác nữa cơ. Dù gì thì vẫn nên cẩn thận một chút. Cô vừa định rời đi thì chuông điện thoại vang lên. Lưu Niệm Vân bắt máy. Là Thạch An à, anh đã về từ chuyến công tác. Đầu bên kia giọng nam dịu dàng, giờ em đang ở nhà đúng không? Anh mang quà về cho em, đến đưa luôn. Bây giờ em đang ở sân bay, vừa tiện em trai xong. Lưu Niệm Vân hỏi, quà gì vậy? Hay mai anh đem đến bệnh viện cũng được mà. Đem đến viện thì em lại phải mang về nhà, nặng lắm, bất tiện lắm. Anh đến tìm em cũng gần thôi. Giọng Thạch An ôn hòa nhưng kiên định. Lưu Niệm Vân nghĩ, thế cũng được. Chắc khoảng 40 phút nữa em sẽ về đến nhà. Anh đợi em. Đầu dây bên kia đáp. Thạch An chờ bên ngoài biệt thự nhà họ Lưu, ánh mắt rơi vào món quà chuẩn bị mang tặng Lưu Niệm Vân. Ánh mắt anh ngập tràn dịu dàng và mong đợi. Khi Lưu Niệm Vân về đến nhà, chưa kịp xuống xe đã thấy Tạ Thạch An. Anh vội chạy đến, xin lỗi nhé, đừng kẹt xe chút, em đợi lâu chưa? Không đâu, anh cũng mới đến thôi. Tạ Thạch An xoay người mở cửa xe, lấy ra một chồng sách từ trong xe, mỉm cười nói, món quà này hơi đặc biệt, để anh giúp em mang vào nhé. Lưu Niệm Vân kinh ngạc,
toàn tập bản gốc của bác sĩ Bật Tu Du. Sao anh biết em muốn có cái này? Tạ Thạch An đáp, lần trước em còn nói thích tác phẩm của ông ấy. Lần này anh đi công tác nước ngoài, thế cái này nên mua luôn cho em. Bật Tu Du là một bác sĩ đến nhà văn rất nổi tiếng. Mấy năm gần đây liên tục cho ra đời nhiều tác phẩm, chỉ tiếc trong nước chưa có bản dịch. Lưu Niệm Vân luôn muốn sưu tầm trọn bộ bản gốc, nhưng trong nước không mua được, đành phải bỏ cuộc. Không ngờ Tạ Thạch An lại chu đáo đến vậy. Tạ Thạch An ôm sách cùng cô bước vào biệt thự nhà họ Lưu. Lưu Minh Lãng và Lưu Bằng Thành đang trò chuyện trong phòng khách. Tạ Thạch An lễ phép, cháu chào bác Lưu. Lưu Minh Lãng không nói gì. Lưu Bằng Thành cười, Thạch An đến rồi à, ngồi đi, chú mang sách vào cho Niệm Vân rồi đi liền. Tạ Thạch An lịch sự, muộn thế này rồi, cháu không làm phiền bác nữa. Thế cũng được, hôm nào rảnh đến ăn cơm nhé. Lưu Bằng Thành rất nhiệt tình. Tạ Thạch An đặt sách xuống, Lưu Niệm Vân tiện anh ra cửa. Tới cửa, Tạ Thạch An lấy ra một chiếc hộp quà tinh xảo từ trong túi áo. Niệm Vân, tặng em nè. Lưu Niệm Vân ngạc nhiên, cái này cũng là quà cho em à? Tạ Thạch An mỉm cười. Bình thường em khám bệnh cho bệnh nhân, cũng đâu tiện nhìn điện thoại, có đồng hồ đeo tay sẽ thuận tiện hơn. Lưu Niệm Vân nhìn logo trên hộp đến là hãng đồng hồ cao cấp nổi tiếng, quả là món quà khá đắt đỏ. Thật ra em có đồng hồ rồi, không cần đâu, em có là chuyện của em, mà cái đó em đeo cũng lâu rồi, nên thay cái mới đi. Tạ Thạch An nhét hộp quà vào tay cô, hơn nữa quà tặng rồi thì không nhận lại. Nếu em thấy ngại, thì khi nào mời anh ăn bữa cơm là được rồi. Anh lên xe, vẫy tay mỉm cười với cô, hẹn gặp lại ngày mai nhé. Lưu Niệm Vân có chút cảm xúc phức tạp. Cái đồng hồ cũ đúng là bị cô làm rơi, mặt đồng hồ còn bị xước. Cô từng định mua đồng hồ mới, chỉ là quá bận nên quên mất. Nghĩ lại, Tạ Thạch An dường như luôn tinh tế đến lạ, luôn đoán đúng suy nghĩ của cô từ những chi tiết nhỏ. Bao năm nay đều như vậy. Sự chu đáo vừa đủ ấy, luôn khiến người ta không thể từ chối. Tạ Thạch An đến vừa rồi đã đợi cô hơn 1 tiếng ngoài cổng rồi. Chiếc đồng hồ đó của anh từng bị rơi, trên mặt có vết chày, anh cũng từng định mua cái mới. Chỉ là ngày thường quá bận, nên cứ mãi kéo dài. Nói đến đây, Tạ Thạch An dường như luôn có thể từ những chi tiết nhỏ đoán đúng được suy nghĩ trong lòng anh. Bao năm qua, dường như luôn như thế đến chu đáo vừa đủ, khiến người ta không nỡ từ chối. Tạ Thạch An đã đứng chờ em hơn 1 tiếng đồng hồ ngoài cổng đấy. Lưu Niệm Vân trở lại phòng khách. Lưu Minh Lãng cười nhạt một tiếng. Niệm Vân, người đó theo đuổi con cũng phải 4 năm rồi chứ gì, đến giờ vẫn chưa bỏ cuộc. Lưu Niệm Vân còn chưa trả lời, Lưu Bằng Thành đã mở miệng, theo bố thấy, Thạch An là đứa trẻ rất tốt. Niệm Vân, con cũng đã đi làm nhiều năm rồi, nên suy nghĩ chuyện cá nhân đi là vừa. Lưu Niệm Vân bĩu môi, anh cả còn chưa lo chuyện đó, con gấp gì chứ? Bố đang nói con đó, đừng có lôi lửa sang người khác. Lưu Minh Lãng đứng dậy, ra vẻ muốn đứng ngoài mọi chuyện. Con đâu có, người như con có ai theo đuổi như Tạ Thạch An đâu, ngày nào cũng lượn qua nhà họ Lưu. Đợi Lưu Minh Lãng lên lầu, Lưu Bằng Thành nghiêm túc nói, Niệm Vân, bố nói thật lòng đấy. Thằng bé đó 4 năm trước sau như một đối xử tốt với con thật sự nên cân nhắc về nó đi. Sao bố không thúc anh hai à? Anh ấy lớn hơn con nhiều cơ mà. Nói ra mới thấy, Lưu Niệm Vân dường như chưa bao giờ thấy cha mình thúc giục anh hai chuyện tình cảm. Anh ấy là con trưởng của gia đình, sau này kết hôn sinh con phải kế thừa sản nghiệp họ Lưu. Mấy năm nay bạn gái thay như trong chóng, chưa ai ở bên được quá 3 tháng. Ánh mắt Lưu Bằng Thành có chút phức tạp, chắc là nó chưa gặp được người phù hợp thôi. Còn con thì có người phù hợp rồi đấy. Lưu Niệm Vân hơi bất lực. Bố à, người phù hợp thì nhiều, nhưng bố không quan tâm con có thích không à? Thế con có thích Tạ Thạch An không? Lưu Niệm Vân mím môi, trong khoảnh khắc cũng không biết phải trả lời ra sao. Thích sao hình như không hẳn là thích, nhưng trong số những người theo đuổi cô, Tạ Thạch An là người duy nhất khiến cô cảm thấy an tâm và thoải mái nhất. Thế nên suốt 4 năm qua, chỉ có Tạ Thạch An mới có thể bước vào cửa nhà họ Lưu. Con lớn từng này rồi, thật sự mà nói có ai khiến con thích không? Bố chỉ từng thấy một người. Lưu Bằng Thành nhớ lại chuyện cũ, trong lòng có chút cảm khái. Từng nghĩ rằng con gái mình từng thích Lục Hàn Phong, nhưng cuối cùng lại bị anh ta rời bỏ dứt khoát như thế. Lưu Bằng Thành khẽ thở dài, nói thật thì bây giờ bố cũng chẳng rõ nữa, rốt cuộc như thế nào mới gọi là yêu thích. Lưu Niệm Vân hiểu rõ bố đang ám chỉ ai, hơi ngượng ngùng. Bố à, mấy chuyện đó qua lâu rồi, còn nhắc đến anh ta làm gì? Không nhắc nữa, không nhắc nữa, nhưng bố già rồi, thật lòng mong con có chốn nương tựa cả đời. Lưu Bằng Thành thở dài, có Minh Lãng và công ty thì còn nghe theo ông, chuyện tình cảm, ông nói thêm cũng vô ích. Trở về phòng, Lưu Niệm Vân trằn trọc mãi, thật ra không chỉ bố cô không hiểu, cô cũng không rõ thế nào mới là yêu thích, ngay cả chính cô cũng mơ hồ. Yêu một người là cảm giác gì? Quả nhiên, tuổi trẻ không nên gặp người quá đội kinh diễm, bằng không, những người sau đó gặp được đều trở nên mờ nhạt. Dù Lưu Niệm Vân chưa từng cố tình so sánh họ với Lục Hàn Phong, nhưng đúng là chưa ai mang lại cho cô cảm giác rung động và xao xuyến như thế nữa. Càng không còn sự bối rối và can đảm dốc toàn tâm huyết.
cố gắng vì một người, dấn thân không lối thoát. Mấy năm nay Lưu Niệm Vân luôn rất bận rộn. Cơn ác mộng kia cũng không còn xuất hiện. Cô cũng rất ít khi nhớ về chuyện ở Minh Thành, cho đến khi hôm nay tình cờ gặp Lục Hàn Phong ở sân bay, những ký ức năm xưa lại dồn dập tràn về trong đầu, khiến cô bàng hoàng nhận ra thì ra mình đã rời khỏi Minh Thành được 5 năm rồi. Suốt 5 năm đó, cô luôn theo đuổi giấc mơ học hành và sự nghiệp, giấc mơ công việc, giờ có lẽ đúng như lời bố nói. Nên cân nhắc đến chuyện cá nhân rồi, Lưu Niệm Vân trăn trở hồi lâu. Cuối cùng cũng đưa ra một quyết định, tiến thêm một bước nữa. Cũng giống như năm ấy cô lựa chọn chủ động rời khỏi Minh Thành, đi tìm một cuộc đời mới hoàn toàn khác. Đúng vậy, Lưu Niệm Vân mở khung trò chuyện, gửi tin nhắn cho Tạ Thạch An, tối mai anh rảnh không? Hay đến nhà em ăn tối nhé. Đầu bên kia gần như lập tức gọi điện thoại cho cô. Giọng Tạ Thạch An rõ ràng không còn bình tĩnh như mọi khi. Niệm Vân, em chắc là muốn anh đến nhà em ăn tối, chứ không phải hẹn ăn ở ngoài. Anh cố ý nhấn mạnh từ nhà. Lưu Niệm Vân khẽ cười, đúng vậy, chính là mời anh đến nhà em ăn cơm. Trước đây Lưu Niệm Vân từng sợ lỡ dở Tạ Thạch An, nên từng nói rất nghiêm túc với anh rằng cô không có ý định yêu đương và bảo anh đừng lãng phí tâm sức vào cô, vì sẽ không có kết quả. Tạ Thạch An khi ấy chỉ bình thản đáp, vậy nếu một ngày em muốn yêu thì hãy nói với anh một tiếng, nếu ngại nói rõ. Chỉ cần nói, mời anh đến nhà ăn cơm. Tạ Thạch An sợ cô ngại nói thẳng, nên sớm đưa cho cô một cách biểu đạt ý từ tế nhị. Chỉ cần cô chịu nói câu đó là anh sẽ hiểu ngay tâm ý của cô. Chỉ cần cô bước một bước thì 99 bước còn lại anh sẽ lo. Giờ đây Lưu Niệm Vân thật sự đã nói câu đó. Tạ Thạch An vẫn chưa dám tin, không nhịn được xác nhận lại, Niệm Vân, em nói thật sao? Anh nói xem, không phải có người từng nói, nếu một ngày em muốn yêu thì chỉ cần mời anh đến nhà ăn cơm sao? 4 năm chờ đợi, cuối cùng cũng thành hiện thực. Tạ Thạch An như bị chiếc xe hạnh phúc cán trúng, đầu óc choáng váng. Niệm Vân, sao lại? Tạ Thạch An cảm thấy não mình rối loạn cả lên, không chắc chắn nên lại hỏi, em thật sự đồng ý để anh làm bạn trai em? Lưu Niệm Vân thở dài, Thạch An, ngày mai em mời anh ăn cơm thật mà. Tạ Thạch An xúc động đến không biết nói gì. Em ngủ sớm đi nhé. Lưu Niệm Vân cong môi khẽ cười, anh cũng vậy. Vậy, ngủ ngon nhé. Ngủ ngon, mơ đẹp nha. Cúp điện thoại rồi, Lưu Niệm Vân không hề cảm thấy hân hoan, chỉ thấy lòng thật sự yên ổn. Dù sao thì, nếu đã định sẽ yêu, thì người đó chỉ bằng là Tạ Thạch An. Tạ Thạch An thật sự đã đợi cô đủ lâu. Từ năm 2 du học, tình cờ quen anh trên chuyến bay về nước, cho đến tận bây giờ. Dù bị cô từ chối tình cảm, anh cũng chưa từng rời đi. Vẫn luôn yên lặng ôn hòa ở bên cô, luôn xuất hiện khi cô cần. Thật ra chuyện yêu đương, Lưu Niệm Vân cũng không có kỳ vọng gì quá lớn. Nhưng nếu người đó là Tạ Thạch An, thật ra đối với chuyện yêu đương, Lưu Niệm Vân cũng không có kỳ vọng gì đặc biệt. Nhưng nếu bạn trai là Tạ Thạch An, thì cô không thấy phản cảm, thậm chí còn cảm thấy an lòng và ấm áp. Từ Duyệt Thành về Minh Thành, suốt dọc đường Lục Hàn Phong không nói một lời. Câu trả lời ngây thơ vô tư của đứa trẻ kia dường như đã khiến anh tin đó thực sự chỉ là ảo giác của mình. Nhưng đến khi đêm khuya tĩnh lặng, khi Lục Hàn Phong vô số lần nhớ lại bóng dáng bên đứa trẻ đó, khuôn mặt nghiêng nghiêng của cô gái như được tua chậm lại từng chút một, anh cực kỳ chắc chắn đến đó tuyệt đối không phải ảo giác, mà là hình ảnh thực sự xuất hiện trước mắt anh. Lục Hàn Phong ngồi xuống bàn làm việc, bật máy tính lên. Hệ thống giám sát của sân bay Duyệt Thành dù có hack vào cũng khó, vì hệ thống quá dày đặc, lượng người lại quá đông, tìm kiếm sẽ cực kỳ tốn thời gian. Nhưng lịch trình bay liên kết với tài khoản cá nhân của Văn Tự và hồ sơ du lịch thì lại dễ tra cứu và rõ ràng hơn. Không tra thì thôi, một khi tra rồi, Lục Hàn Phong, ánh mắt dần dần trở nên lạnh lẽo u tối. Nhận ra sự thật phía sau có khả năng tồn tại, ánh mắt anh lại nóng rực lên. Văn Tự đang ngủ say trong đêm, bị chuông điện thoại reo liên tục đánh thức, bực đến mức muốn giết người. Ai nửa đêm nửa hôm gọi điện, muốn chết à? Văn Tự, giọng Lục Hàn Phong lạnh băng. Nhưng trong đôi mắt đen tối kia lại lặng lẽ dậy sóng, chẳng hề bình tĩnh. Anh chậm rãi lặp lại câu hỏi, chị cậu có phải đang ở Duyệt Thành không? Văn Tự giật nảy người, lập tức tỉnh táo hoàn toàn. Cô ngồi bật dậy, Lục Hàn Phong, anh điên rồi à? Chị tôi đã chết cách đây 5 năm rồi.